Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu nhà cô bác, anh chị và các bạn đang có bột mì, hãy cùng vào bếp làm với Hana một món ăn vặt siêu ngon của Hồng Kông. Đó là món bánh lưỡi bò. Món này rất thích hợp cho ngày mùa đông, mùa mưa. Trước tiên, mình sẽ làm tan chảy 50g bơ lạc không muối. Nếu nhà cô bác, anh chị và các bạn có lò vi sóng thì mình dùng. Không có thì mình cho lên chảo nước nóng như cách Hana đang làm. Khi bơ tan hoàn toàn thì cho vào 3,5 muỗng canh đường cát, khuấy đều cho hỗn hợp bơ và đường thật là hòa quyện, sau đó tắt bếp. Thêm vào 110ml nước, khuấy đều và để qua một bên. Phần trứng gà thì Hana sử dụng một cái trứng gà, cân luôn cả vỏ khoảng 63g. Mình sẽ đánh tan trứng, sau đó cho hết hỗn hợp bơ lúc nãy mình chuẩn bị sẵn vào, khuấy đều lên. Bột mì thì Hana sử dụng bột mì đa dụng, mình sẽ dùng 340g. Men nở thì mình dùng 1/2 muỗng cà phê và 1/3 muỗng cà phê muối nở baking soda. Rây đều hỗn hợp bột, sau đó cho từ từ hỗn hợp trứng vào. Mình đừng cho một lần kẻo bột bị nhão. Phần bột này rất là mềm nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình nhồi bột sẽ dễ dàng hơn. Mình nhồi khoảng 1 phút cho tới khi hỗn hợp bột quyện lại thành một khối là được. Không cần nhồi quá lâu. Sau đó đậy kín lại và để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút, cho một ít dầu ăn chống dính ra ban và mình sẽ nhồi bột cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn. Vì mình để bột nghỉ 15 phút nên phần bột này nhồi rất là nhanh. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần nhồi khoảng 2 phút là được. Vo tròn khối bột lại, thoa một ít dầu ăn chống dính vào tô. Sau đó mình sẽ ủ bột nở gấp đôi. Trong khi chờ bột nở, mình sẽ chuẩn bị một miếng giấy nến có chiều dài khoảng 34 và 30. Sau đó mình sẽ gấp làm tư lại để mình tạo thành một hình chữ nhật có kích thước 12 và 24 cm. Cách làm thì chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý Hana làm là rất đơn giản và dễ dàng.
Sau khi mình tạo thành một hình chữ nhật ở chánh giữa 24 và 12 cm thì mình để qua một bên. Mình cũng đun nóng 20 gram bơ lạc. Sau khi bơ nóng, tan chảy thì mình cho vào 2 muỗng canh đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều lên và tắt bếp. Sau đó rây từ từ vào 30 gram bột mì đa dụng. Mỗi lần rây, cô bác anh chị và các bạn chỉ làm một ít. Mình trộn đều xong, mình mới tiếp tục làm tiếp. Tùy theo thời tiết nơi cô bác anh chị và các bạn ở, hỗn hợp bột và bơ sau khi trộn xong có thể mềm hơn của Hana. Vì nơi Hana đang ở là mùa đông, nên phần bơ này trông cứng hơn. Cho hết phần bột bơ này ra phần giấy nến mình gấp lúc nãy. Mình cho vào phần chánh giữa. Sau đó gấp 4 góc giấy lại và dàn đều bơ bột ra. Cô bác anh chị và các bạn mình nhớ làm từ chính giữa mình làm ra ngoài. Như vậy thì phần bột bơ sẽ dàn đều hơn, không có chỗ mỏng, chỗ dày. Sau khi làm xong phần bột này mình có thể để ở bên ngoài. Nếu trời nóng quá mình cũng có thể cho vào tủ lạnh. Nhưng mà nhớ đem ra trước khi làm 15 phút để cho phần bột bơ này mềm lại, dễ tạo hình hơn. Phần bột bây giờ đã ủ đủ, nở gấp đôi. Để biết bột nở đủ hay chưa, mình chỉ cần ấn vào chánh giữa. Phần bột lõm không bị lồi lên là được. Tùy theo thời tiết mà cô bác anh chị và các bạn ủ lâu hay ủ mau. Mình sẽ cán phần bột này thành hình vuông, có kích thước cạnh là 26 cm. Sau đó quét một lớp nước mỏng lên bột, giúp cho hai mép bột được dính lại với nhau. Mình làm như vậy thì phần bột bơ một chút mình chiên không bị rớt quá nhiều ra ngoài, giúp cho bánh của mình ngon hơn. Sau đó mình sẽ đặt phần bột bơ lúc nãy mình chuẩn bị sẵn và gấp hai đầu bột lại.
Mình gấp mép bột chiều dài giống như mình xếp bánh qua dạt, giúp cho một chút mình chiên hai đầu bột không bị bung ra. Chiều dọc mình không cần phải gấp, chỉ cần cho một ít bột áo lên trên mặt bột. Sau đó mình sẽ đậy kín khối bột này lại để thêm 1 tiếng rưỡi nữa. Nếu cô bác anh chị và các bạn muốn cho bột rỗng ruột hơn sau khi chiên, mình nhớ ủ cho tới khi mình cảm thấy bột phồng lên, nở gấp đôi. Sau 1 tiếng rưỡi thì mình sẽ đem khối bột ra ngoài bàn, thoa một ít bột áo chống dính phía dưới và chia phần bột này ra làm 9 phần. Hai bên cạnh cắt lúc nãy thì mình áo thêm một ít bột áo chống dính phía trên. Sau đó mình sẽ để qua một bên và đi đun nóng dầu ăn. Nhiệt độ chiên bánh tích hợp khoảng 160 độ C, hoặc cô bác anh chị và các bạn thả một ít bột bánh vào. Bột nổi lên lập tức là đã đủ nhiệt độ. Mình sẽ hạ lửa và chiên ở lửa thấp nhất. Phần bánh này cô bác anh chị và các bạn đừng chiên lửa cao quá, kẻo vỏ bên ngoài cứng, ăn không ngon. Mình cứ trở đều như vậy cho tới khi bánh vàng đều hai mặt thì vớt ra và để ráo dầu. Bánh sau khi để ráo dầu thì phần bột bơ chánh giữa bong lên, nhìn rất là ngon. Ăn vào có cảm giác vừa giòn giòn, hơi mặn mặn một xíu của muối, ngọt ngọt của đường cát, thơm thơm của bơ. Vỏ bên ngoài thì giòn, bên trong thì mềm. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích món ăn này.